Xin chào các bạn. Với mục tiêu làm cho xe có công suất cao hơn, cảm giác tăng tốc xe mạnh hơn, từ rất sớm việc thay đổi một số đặc tính của các chi tiết động cơ đã được những người thợ đam mê áp dụng. Điển hình của việc độ công suất xe là bài cam xăng nồi. Như tên gọi thì bài độ này can thiệp vào 3 yếu tố là thay đổi hình dạng của cam, thay đổi bộ chế hòa khí, bình xăng con đó, và thay đổi bộ ly hợp, nồi trước và nồi sau của xe. 3 thay đổi cam xăng nồi thường phải đi kèm với nhau thì mới cho ra hiệu quả rõ rệt của việc tăng sức mạnh cho xe. Thứ nhất là độ cam. Mục tiêu là để gió đi vào buồng đốt càng nhiều càng tốt. Trục cam là một thanh hình trụ, trên thân có các vấu nhô ra để khi quay các vấu này sẽ nhấn vào đuôi xu bắp trực tiếp hay gián tiếp thông qua cò mổ, làm xu bắp mở ra, cho khí đi vào hoặc đi ra khỏi buồng đốt. Chuyển động quay của trục cam được truyền bởi chuyển động của trục khuỷu thông qua sên cam. Trên thân trục khuỷu được bố trí một vòng răng chia thì để truyền động cho trục cam. Số răng trên vòng răng chia thì luôn phải bằng một nửa số răng của bánh răng cam, để sao cho trục máy quay 2 vòng thì trục cam quay 1 vòng. Đây là đặc điểm bắt buộc trên động cơ 4 thì. Trục máy quay 2 vòng tương ứng với piston lên xuống 4 lượt. Trục cam quay tương ứng 1 vòng để các vấu cam ép lên đuôi mỗi xu bắp 1 lượt. Trong một chu kỳ hoạt động thì mỗi xu bắp sẽ mở ra và đóng lại 1 lần. Để xu bắp nạp và xả mở ra lớn và lâu hơn, người ta thay một trục cam khác có vấu cam cao hơn. Trục cam thường ở các xe phổ thông như Way, Dream, vấu cam cao hơn mặt bằng trục cam 5mm. Trục cam độ có vấu cam cao hơn mặt bằng trục cam một khoảng lớn hơn 5mm. Trên trục cam độ, các vấu cam có thể bè ra rộng hơn để thời gian xu bắp mở ra dài hơn. 2 vấu cam nạp và xả cũng có thể được bố trí lệch góc ít hơn bình thường để tăng khoảng thời gian cả hai xu bắp cùng mở. Nghĩa là xu bắp xả chưa đóng kín thì xu bắp nạp đã mở. Việc này giúp luồng khí thải đi ra sẽ rút hòa khí ở đường nạp đi vào một ít, giúp buồng đốt sạch khí thải, tăng hiệu suất cháy hòa khí trong lần đốt tiếp theo. Việc thay trục cam sẽ dẫn đến những ảnh hưởng mà người thợ sẽ phải có những xử lý, khắc phục. Thứ nhất là trên trục cam độ, người ta thường không bố trí vòng cam giảm áp. Điều này làm cho việc khởi động xe nặng hơn, tăng áp lực lên motor đề hoặc cần đạp nổ máy sẽ nặng hơn. Thứ hai là khi vấu cam cao hơn, hành trình xu bắp sẽ dài hơn, khiến cho lò xo xu bắp sẽ bị nén nhiều hơn, tăng áp lực lên mặt tiếp xúc giữa vấu cam và cò mổ, làm cho chúng mau mòn. Vì vậy, lò xo xu bắp phải được thay mới. Lò xo mới phải đảm bảo lực đóng xu bắp đủ mạnh, và khi cò mổ tiếp xúc đỉnh vấu cam, tức là lò xo bị nén nhiều nhất, thì khoảng cách giữa các vòng lò xo không được dưới 1mm. Thứ ba là xu bắp bị đội lên cao hơn bình thường, có khả năng cao bị chạm với mặt piston. Người ta phải khoét mắt piston để có chỗ cho xu bắp di chuyển. Thứ tư là áp lực lên sên cam cũng tăng, nên sên cam cũng nhanh bị giãn hơn. Việc độ cam có mục đích chính là mở rộng đường gió đi vào buồng đốt, nên thường người ta cũng thay xu bắp có đường kính lớn hơn để tăng hiệu quả. Thường xu bắp nạp sẽ có đường kính lớn hơn xu bắp xả. Đường nạp được ưu tiên mở rộng vì khí đi vào nhờ sức rút của piston tạo ra áp suất âm, còn khí thải đi ra nhờ sức ép của piston đi lên. Thứ hai là độ xăng. Đường gió đi vào động cơ phải đi qua lọc gió, qua bình xăng con để trộn với xăng tạo thành hòa khí, rồi mới đi vào buồng đốt qua khoảng mở của xu bắp. Vì vậy mà việc độ cam phải đi kèm với việc độ lại bình xăng con để đảm bảo dòng khí đi vào buồng đốt được mở rộng thông suốt. Thường người ta thay bình xăng con lớn hơn, ứng với phân khối xe mà có các loại bình xăng con tương ứng. Xe có phân khối càng lớn thì bình xăng con có họng gió chính sẽ càng lớn để gió đi vào nhiều hơn. Đồng thời giết chính cũng lớn hơn để khoảng hở xăng nhiều, nhằm đảm bảo tỷ lệ hòa khí. Giết chính và họng gió chính quyết định lượng hòa khí cung cấp cho buồng đốt ở chế độ ga vừa và lớn.
Vì vậy đây là hai yếu tố cần phải thay đổi để cho công suất xe cao hơn. Ước tính nếu họng gió chính tăng đường kính thêm 1 mm thì lượng khí đi vào sẽ tăng thêm khoảng 10%. Giết-lơ phụ ở các bình xăng con thường ít có sự khác biệt do lượng xăng cung cấp cho chế độ ga cầm chừng không khác nhau nhiều. Co nối giữa bình xăng con và đầu quy lát cũng phải được thay loại có đường kính lớn hơn để đảm bảo đường gió đi vào không bị bóp lại. Lọc gió cũng cần được thay loại cho gió vào nhiều hơn. Vậy là việc độ cam và xăng phải đi kèm với nhau để đảm bảo lượng hòa khí đi vào buồng đốt nhiều hơn. Hòa khí nhiều thì khi cháy sẽ sinh năng lượng lớn hơn, làm xe mạnh hơn. Thứ ba là độ nồi. Cảm giác khác biệt giữa việc chạy một chiếc xe bình thường và một chiếc xe phân khối lớn đó là khi đề ba hoặc là khi sang số. Đối với xe công suất lớn, bộ ly hợp sẽ bắt chuyển động nhanh hơn, làm cho xe vọt, tăng tốc nhanh. Cho nên việc độ lại nồi xe trong bài độ cam xăng nồi là cần thiết. Độ nồi ở đây là độ lại nồi trước và nồi sau của xe để tốc độ bắt chuyển động giữa trục máy và hộp số nhanh hơn, mạnh hơn. Đối với nồi trước, bố ba càng sẽ được dán lại loại có ma sát tốt hơn, đồng thời tăng độ nặng của tạ ba càng để sức văng tốt hơn, để tốc độ bắt chuyển động của nồi trước nhanh hơn. Đối với nồi sau thì có thể thay các lá bố loại ma sát tốt hơn hay bố trí thêm nhiều cặp lá bố lá sắt hơn. Lò xo ép của nồi sau có thể thay loại cứng hơn hoặc thay nồi sau bằng loại có nhiều lò xo hơn để tăng lực ép lên các lá bố và lá sắt. Việc thay thế này có thể mang lại cảm giác sang số nặng hơn, nhưng tốc độ phản ứng của xe sẽ nhanh hơn. Việc đổi xe sẽ gây ra sự mất đồng bộ, làm cho một số bộ phận của xe nhanh hư hỏng hơn. Bài độ cam xăng nồi tạo cho người lái xe cảm giác xe mạnh hơn. Tùy theo nhu cầu, sở thích mà kèm theo nó, người độ có thể cần độ thêm một số thứ để xe hoạt động đồng bộ hơn, phát huy sức mạnh tốt hơn cũng như có thể bền hơn. Ví dụ như độ bơm nhớt rời, đôn dên sổ trái để tăng dung tích xi lanh phù hợp với đường gió vào đã được mở rộng, hay thay nhông sên dĩa có tỷ số truyền lớn hơn phù hợp với xe đã tăng công suất, vân vân. Vừa rồi là những chia sẻ của mình về bài độ xe cam xăng nồi. Rất mong các ý kiến đóng góp của các bạn. Thân ái chào tạm biệt.